Lưng Di-hun dính chặt vào lưới thép. Di-hun bị áp đảo, đưa một tay đưa lên che mặt trong tư thế phòng vệ. Su Hyuk đang giáng bồi thêm một cú đấm mạnh mẽ vào mặt Men. Man-ho và các bạn đang theo dõi trận đấu với vẻ mặt lo lắng và kinh ngạc thêm. Một đòn nữa là nguy to rồi. Phía dưới, Di-hun đang tập trung cao độ, hai tay sẵn sàng đối phó. Su Hyuk tung ra một cú đá cao nhắm vào đầu Di-hun. Di-hun, trong nỗ lực phòng thủ, vừa dùng tay đỡ đòn vừa phản công bằng một cú đấm. Trong khoảnh khắc hành động quyết liệt, Di-hun đang ra đòn về phía Su Hyuk. Người đang lùi lại và né tránh hoặc đỡ đòn tấn công. Các bình luận viên liên tục há hốc mồm không lẽ nào. Su Hyuk ra đòn chính xác vào vùng bụng của Di-hun. Đòn đánh mạnh khiến Di-hun choáng váng, thân hình ngả hẳn về phía sau. Sự tập trung của quân Daegun. Di-hun bị đánh bật lùi về phía sau trong không trung, cho thấy sức mạnh của đòn tấn công mà anh ta vừa phải hứng chịu, bị hắn ta bắt kịp rồi sao? Một cảnh chiến đấu hỗn loạn diễn ra với sự tham gia của 3 người đàn ông. Di-hun đối đầu với 2 người còn lại, tất cả đều đang tung ra những đòn đánh đầy uy lực. Su Hyuk né tránh một đòn tấn công sắp tới bằng cách ngả người về phía sau. Trong khi Di-hun đang lao tới anh ta với tốc độ, Di-hun lao tới với tốc độ đáng kinh ngạc, dường như lướt đi trên mặt đất để tấn công. Su Hyuk xoay người né tránh, chỉ kịp nhìn thấy bóng lưng của đối thủ vụt qua. Su Hyuk tung một cú đấm mạnh về phía trước. Đối diện anh ta, một người khác đang né tránh, cúi thấp người để tránh đòn tấn công trực diện. Trong một pha hành động uyển chuyển, Su Hyuk tung một cú đá quét ngang. Di-hun nhảy lên né tránh, đồng thời đưa tay ra phản công. Su Hyuk lao tới và tung một cú đấm mạnh. Di-hun đang cúi thấp người trên mặt đất, cố gắng tránh né đòn tấn công chí mạng này. Di-hun thực hiện một động tác xoay người trên không, tung ra một cú đá đầy uy lực về phía Su Hyuk, người đang lùi lại để tránh đòn. Một cuộc hỗn chiến đang diễn ra. Su Hyuk ra đòn cực nhanh, cánh tay anh ta vung lên tạo thành một vệt mờ. Đòn đánh nhắm vào phần thân trên của một người khác. Di-hun tranh thủ làm góc nghiêng thần thánh, tung một cú đấm mạnh. Ánh mắt anh ta lộ rõ sự quyết tâm. Di-hun thực hiện một động tác ra đòn mạnh mẽ về phía đối thủ. Cơ thể anh ta xoay chuyển, tạo nên một cú đánh đầy uy lực và tốc độ. Như một khẩu súng, các fan đang bình luận cái động tác quái quỷ gì thế kia. Dịch chuyển tức thời à? Sao nhanh thế? Sau đó, anh ta trầm ngâm nói thêm, tuy là khả thi đấy, nhưng... Người đàn ông tóc vàng và nam BEA đang bàn tán về cảnh tượng vừa diễn ra. Người tóc vàng đầy ngạc nhiên nói, không thể nào. Cái khối thịt đấy mà di chuyển được như vậy á. Nam BEA tiếp lời, rõ ràng là đang diễn ra trước mắt đây, thị lực của tao tốt lắm, không thể nhìn nhầm được. Đầu chọc nói về thể chất của hai người đó thật nực cười. Bởi cả hai đều đang thể hiện sức mạnh vượt xa giới hạn con người. Hắn thắc mắc, làm thế nào mà chuyện này có thể xảy ra được? Chỉ có giải DOPEP. Người đàn ông tóc dựng và khuyên tai lên tiếng giải thích cho nam BEA bên cạnh. Đó chính là nhập tâm cao độ. Anh ta tiếp tục, mỗi người sẽ có cách riêng để đạt đến cảnh giới đó. Nhưng thứ mà Baek-su-uk đang thể hiện là cái quái gì vậy? Người đàn ông tóc dựng tiếp tục phân tích, cậu ta đã rèn luyện cơ thể để chuyển linh hoạt và áp dụng nó vào chiến đấu. Nam BEA đối đáp, còn tao, ngoài việc nâng cao thể lực tổng quát để mạnh mẽ hơn, tao còn tập trung vào việc điều khiển vũ khí một cách tinh tế bằng nắm. Tiếp tục nói, tất nhiên, tao có thể làm được như vậy là vì hẳn là do thuốc tăng lực của Hyun rồi. Nhưng tất nhiên nam BEA còn xa mới đạt tới mức thành thạo. Nam BEA tiếp tục giải thích phương pháp của mình, vì tao đã rèn luyện để kiểm soát sự nhập tâm cao độ rồi mà, khi đó chỉ cần giữ cho lý trí không bị cảm xúc lấn át. Nam BEA quay sang Suji bên cạnh và nói, ngược lại, Baek-su-uk hiện tại. Anh ta nhận xét thêm, đã rơi vào trạng thái nhập tâm cao độ một cách đột ngột và dữ dội. Suji nhìn xuống với vẻ mặt lo lắng, như đang suy nghĩ về điều gì đó. Cô tự nhủ, nỗi ám ảnh muốn bảo vệ em gái đã lấn át lý trí, chỉ còn lại cảm xúc, nguyên thủy. Su Hyuk như mất đi lý trí, chỉ còn lại bản năng muốn cắn xé đối phương. Đôi mắt lóe lên ánh sáng, lao thẳng vào Di-hun. Đó chính là sự nhập tâm cao độ của Su Hyuk. Hung hăng, mất lý trí, chỉ muốn bem nhau. Trong khi đó Di-hun vẫn đẹp trai, phong độ, tỉnh táo. Đẹp trai mới có nhiều đứa yêu. Cảnh tượng chuyển sang một cuộc đối đầu đầy bạo lực. Su Hyuk, trong trạng thái nhập tâm cao độ,
tung một cú đấm cực nhanh về phía Đi-gun. Anh ta như một con thú dữ hung hăng và khát máu. Đi-gun thi triển lăng ba vi bộ. Dáng người anh ta vặn vẹo giữa không trung, quyết tâm truy đuổi con mồi đến cùng. Su Hyuk tiếp tục tấn công dữ dội. Anh ta tung một cú đá mạnh vào Đi-gun, người đang ở dưới thấp, thể hiện ý định tàn bạo và cắn xé cổ họng đối phương. Su Hyuk điên cuồng tung nắm đấm thật mạnh nhưng đối thủ của cậu ta. Trong một pha giao tranh quyết liệt, Su Hyuk lao tới tung đòn. Đi-gun di chuyển để né tránh lại là quân Dae-gun. Đi-gun lùi lại né tránh một đòn tấn công cực nhanh của Su Hyuk. Anh ta đưa tay ra để đỡ hoặc gạt đòn. Su Hyuk vẫn chế độ chó điên quyết dí Đi-gun, kẻ sở hữu nền tảng vững chắc. Đi-gun nhìn thẳng về phía trước, biểu cảm tĩnh lặng trong khi Su Hyuk ở phía sau anh ta. Đi-gun đang ở trong trạng thái nhập tâm cao độ lý tưởng nhất. Chỉ thấy phần chân của hai người đang di chuyển tanh tách như tôm. Mắt Đi-gun lóe lên, bắt kịp thời cơ, đây quả là cuộc chiến ngang tài. Đi-gun tung ngay một đấm vào mõm Su Hyuk. Ngang tài thế đéo nào được. Cho mày biết ai mới là main. Cận cảnh khuôn mặt Su Hyuk có vẻ như đang chịu đau đớn hoặc kiệt sức, với mồ hôi lấm tấm và hơi thở nặng nhọc. Đi-gun bồi thêm một đấm như súng shotgun vào mặt Su Hyuk. Nắm đấm Đi-gun dí sát mặt Hyuk rồi. Hyuk flashback cảnh Suzy hồi bé đứng bên cạnh, vẻ mặt kinh hãi, miệng hét lên. Bộp, một đấm chí mạng, khuôn mặt của Su Hyuk biến dạng. Ăn một đấm cận chiến của Đi-gun mấy ai chịu nổi, Hyuk bay xa 3 mét. Su Hyuk ăn hành ngập mồm. Có vẻ trước khi ngất, Hyuk tranh thủ flashback tiếp. Suzy đang khóc nức nở, nước mắt giàn giụa trên khuôn mặt. Cô bé hét lên, anh hai ơi, khuôn mặt anh ta lấm lem máu. Trong bóng tối, Suzy đang thu mình lại, hai tay ôm lấy đầu với vẻ mặt sợ hãi, tột độ. Phía sau cô bé, một người đàn ông với vóc dáng vạm vỡ đang giơ tay lên, dường như chuẩn bị tấn công. Đôi mắt của Hyuk ánh nhìn đầy dữ dội và tập trung, tự động bật dậy bảo vệ Suzy. Su Hyuk tỉnh dậy, phanh 3 bước trên không, máu vương trên áo anh ta. Cận cảnh Suzy đang khóc nấc, miệng hét lớn support Hyuk. Su Hyuk, với khuôn mặt lấm máu, đang tung ra một cú đấm mạnh mẽ. Anh ta nhìn đầy quyết liệt về phía đối thủ. Hai người đàn ông đang đối mặt trong một khoảnh khắc căng thẳng. Ánh sáng chói lóa bao trùm khung cảnh, tăng thêm kịch tính cho cuộc đối đầu. Su Hyuk tung một đòn đánh từ trên xuống. Đi-gun ánh mắt cảnh giác nhìn đối thủ. Thủ thế counter attack. Bộp, bộp, Su Hyuk lại bị ăn vả, máu chảy ra từ mũi và miệng. Biểu cảm của anh ta vừa đau đớn vừa kiên cường. Đi-gun đấm cho Su Hyuk bay nhấc người. Lỗ mũi ăn trầu, sao mà gáy được nữa đây? Một nắm đấm siết chặt được đưa ra phía trước, sẵn sàng tung đòn. Quả này dồn hết mana tung chiêu cuối, hai thanh niên lại giơ nắm đấm lên bem nhau. Quả đấm của Hyuk này có vẻ mạnh, nhưng Đi-gun đã đỡ được. Đi-gun lại chơi chiêu phanh gấp phản công nhanh. Mê nhếch mép cười. Counter này con chó, một cú đấm cực mạnh trúng vào mặt Su Hyuk, tạo ra một luồng chấn động. Máu bắn ra từ vết thương. Su Hyuk bị hất văng ra sau khi trúng đòn. Thân hình anh ta bay lùi lại trong không khí. Đi-gun đang ở gần đó, theo dõi. Tất nhiên rồi, theo dõi phải bồi thêm một đấm nữa. Bức ảnh cận cảnh khuôn mặt của Su Hyuk. Anh ấy có vẻ bị thương ở má và mắt. Biểu cảm của anh trông rất căng thẳng hoặc đau đớn. Ăn đấm liên tục, anh lại chơi chiêu flashback. Nhìn từ phía sau lưng Su Hyuk, anh đang ôm chặt Suzy vào lòng. Cả hai đang đứng trên vỉa hè, phía sau là khung cảnh đường phố. Su Hyuk đang giữ chặt Suzy bên cạnh. Anh nhìn cô bé với vẻ nghiêm túc và có vẻ như đang nói điều gì đó quan trọng. Suzy đang quay mặt về phía anh, em đừng đi sát mép đường thế và nguy hiểm lắm. Suzy nhìn Su Hyuk với ánh mắt và nụ cười lém lỉnh. Có lời nói xuất hiện, vậy thì anh phải di chuyển nhanh hơn nữa, và để bảo vệ em sau đó là... Su Hyuk và Suzy đang đi bộ cùng nhau. Suzy có vẻ nghịch ngợm đá chân sang bên. Có lời nói xuất hiện,
Anh sẽ cố gắng, vâng, và đừng có đá lung tung. Chứ, Su Hyuk một tay đưa ra sau gáy, biểu cảm có vẻ suy tư và hơi mệt mỏi. Không phải lúc nào anh cũng ở bên cạnh em được và nên hãy cẩn thận một chút. Cận cảnh Su Hyuk nhìn về phía Suzy. Biểu cảm của anh trông kiên quyết và dịu dàng. Dù sao thì, chỉ cần anh còn ở bên cạnh, và anh sẽ luôn bảo vệ em. Suzy đứng cạnh Su Hyuk, họ đang nhìn về phía một người đàn ông khác đứng khuất một phần ở bên phải. Khung hình, Suzy có vẻ hơi lo lắng, Hyuk cũng liếc nhìn, giật mình thắc mắc. Bức ảnh cận cảnh một cú đấm trúng mặt Su Hyuk, môi răng lẫn lộn. Trở về với thực tại, Su Hyuk cũng đang bị Đi-gun hành. Su Hyuk ngã lật mặt, máu me be bét, môi răng lẫn lộn. Mắt anh trông mệt mỏi, vô hồn, với máu vương vãi, bầu trời với những đám mây trắng xám. Hee-jun đứng ngoài cửa hàng tiện lợi, trầm ngâm hút điếu thuốc. Chuyện này là sao? Giọt mưa bắt đầu rơi ướt giày Hee-jun. Hee-jun đang hút thuốc lá dưới trời mưa, biểu cảm có vẻ suy tư. Thằng đệ chạy về phía trước với vẻ hốt hoảng, tiền bối không ổn rồi. Hee-jun nhìn người đối diện với vẻ mặt bình tĩnh nhưng nghiêm nghị. Baek Sui-uk hắn. Cận cảnh khuôn mặt Hee-jun chăm chú lắng nghe, đang ở trường Juryeong. Bức ảnh cận cảnh mặt nước với những hạt mưa rơi xuống, tạo ra các vòng sóng lăn. Tan, trời càng ngày càng mưa lớn. Các khán giả ngạc nhiên hoặc lo lắng. Fanboy cũng lo lắng. Tất cả đều có há hốc mồm. Suzy có vẻ ngạc nhiên hoặc bối rối, mắt mở to hả. Suzy, anh, hai. Nam Bea nói, chắc đây là lần đầu tiên tao được chứng kiến. Su Hyuk nằm bất động trên nền đất ướt, có vết máu trên áo sơ mi trắng. Cảnh tượng Baek Sui-uk thảm bại như thế này. Hết cả flashback. Men đẹp trai khoai to đứng sừng sững dưới mưa. Vậy là kết thúc. Su Hyuk nằm thảm bại dưới mưa, máu me be bét. Bức ảnh dưới trời mưa. Anh sẽ bảo vệ em. Su Hyuk đang nói anh hai sẽ bảo vệ em. Một người đàn ông nằm trên nền đất ướt, có vết máu trên áo và mặt. Có những giọt nước mắt chảy dài trên má anh. Su Hyuk đang đứng dưới trời mưa. Anh có vẻ bị thương ở mặt và áo có vết máu. Anh nắm chặt tay, biểu cảm kiên quyết. Suzy đang đứng đối diện với Su Hyuk. Cô bé có vẻ sợ hãi và lo lắng, hai tay nắm chặt trước ngực. Đừng lo, anh hai sẽ bảo vệ em đến cùng. À, nhìn này, có một chuyến tàu đang chạy ngang qua. Khung cảnh có vẻ là ở một khu dân cư yên bình nào đó, có cả đường dây tàu hỏa nữa. Chắc là hai anh em Su Hyuk và Suzy đang đứng đâu đó gần đây. Đây rồi, một góc phố nhỏ nhắn, có những ngôi nhà san sát nhau. Phía dưới vẫn là đường dây tàu, có vẻ như hai anh em đang đi dạo quanh khu này. Ô hô, đây là một cửa hàng tạp hóa cũ kỹ mang tên Hyangdong Super, và cả một bốt điện thoại công cộng nữa. Chắc là cửa hàng quen thuộc của hai đứa đây mà. Này, nhìn kìa, là Suzy đấy, cô bé đang quay lưng đi thì phải, còn Su Hyuk thì ngồi đó, nhìn theo. Không biết hai anh em đang làm gì ở đây nhỉ? À, ra là thế, Su Hyuk đang nhắc nhở Suzy này, ngụ ý hiểm lắm, đừng lại gần đường dây. Đúng rồi, đường dây tàu hỏa nguy hiểm lắm, phải cẩn thận chứ. Suzy quay lại rồi, nhìn cô bé có vẻ mệt mỏi và, anh ơi ngã, em đói ngã. Ha ha, đúng là cô em gái bé bỏng, lúc nào cũng nghĩ đến chuyện ăn uống đầu tiên. Su Hyuk nhìn lên trời và nói, mặt trời bắt đầu lặn rồi. Rồi lại thêm một câu nữa, sắp đến lúc mẹ dậy rồi. À, có vẻ như mẹ của hai đứa làm ca đêm hoặc ngủ ngày, và giờ là lúc mẹ sắp thức dậy. Nghe thấy sắp về nhà, Suzy vui sướng reo lên, hoàn hô ngã. Su Hyuk mỉm cười và nói, về nhà ăn thôi. Tuyệt vời, cuối cùng cũng được về nhà ăn bữa tối ấm cúng rồi. Suzy chạy nhanh về phía ngôi nhà quen thuộc, vừa chạy vừa gọi, bọn con về rồi à ngã. Chắc là cô bé háo hức gặp mẹ lắm đây. Về đến nhà, việc đầu tiên là cởi giày dép. Su Hyuk cẩn thận tháo giày và có vẻ như đang nhắc nhở Suzy, để giày ngay ngắn vào chứ, đúng là người anh trai có trách nhiệm. Su Hyuk đang ngồi xuống tháo giày, còn Suzy thì đã đi vào nhà rồi, không biết có gì bên trong nhỉ. Suzy ngạc nhiên nhìn vào trong nhà và gọi, anh ơi, có chuyện gì vậy nhỉ? Su Hyuk bước vào nhà, Suzy đứng cạnh và nói, bên trong. Cả hai đều nhìn về phía trước với vẻ hơi bất ngờ. Ồ, có một người đàn ông đang ngồi ăn cơm trong nhà, ông ấy có vẻ đang ăn rất ngon miệng. Su Hyuk nhìn người đàn ông lạ mặt và hỏi, ông là ai? Đúng rồi, tự nhiên có người lạ trong nhà, hỏi vậy là phải rồi. Người đàn ông ngừng ăn, nhìn hai anh em và hỏi ngược lại, HM, thế còn chúng mày là ai? Thái độ của ông ấy có vẻ hơi khó chịu.
Su Hyuk giữ nguyên thái độ kiên quyết, tôi đang hỏi ông là AI đấy. Người đàn ông tỏ vẻ bực mình thật. Có AI sắp ăn thịt chúng mày à? Ánh mắt của ông ấy nhìn hai anh em rất đáng sợ. Lúc này, mẹ của hai đứa xuất hiện, ngáp dài và nói, con về rồi à ngã. Rồi mẹ quay sang bảo hai anh em, chào hỏi đi. Và rồi, một câu nói khiến hai anh em sửng sốt, người này sẽ là dượng mới của các con. Cả hai anh em đều ngạc nhiên nhìn người đàn ông đó, Su Hyuk thốt lên, dượng mới. Vẻ mặt của cả hai đều thể hiện sự bối rối và khó hiểu. Người đàn ông kia tiếp tục nói với Su Hyuk, mày sẽ từ từ nghe được chuyện thôi. Rồi ông ta chuyển hướng, nhìn Suji và hỏi, mày vẫn chưa ăn đúng không, lại đây ăn đi. Su Hyuk nhìn Suji và người đàn ông, trong đầu có lẽ đang suy nghĩ gì đó. Mẹ của hai đứa lại lên tiếng, có vẻ hơi sốt ruột, con đang làm gì thế, sao không ngồi xuống đi, không đói à? Suji đột nhiên phản ứng rất mạnh mẽ, không đói, cô bé quay người lại và chạy đi. Su Hyuk vội vàng gọi theo, Suji và chạy đuổi theo em gái. Người đàn ông nhìn theo hai anh em, vẻ mặt có chút khó chịu, UGH, cái tính giống AI thế không biết. Mẹ của hai đứa thì có vẻ hiểu chuyện hơn, nói, nó ngại thôi, không sao. Su Hyuk đuổi kịp Suji, cả hai ngồi lại đâu đó bên ngoài ngôi nhà. Su Hyuk lo lắng hỏi, em thực sự không đói à? Suji cúi gằm mặt, trả lời, em không biết nữa. Suji nhìn về phía ngôi nhà và nói với anh trai mình, lại dượng mới. Đây là lần thứ mấy rồi, nếu cứ thế này thì em có 100 dượng mất. À, hóa ra đây không phải lần đầu tiên mẹ của hai đứa có dượng mới. Điều này giải thích cho phản ứng của Suji. Suji nhìn Su Hyuk với ánh mắt buồn bã, hỏi, anh không cảm thấy gì à? Su Hyuk gãi đầu, có vẻ bối rối. Suji nói tiếp, chuyện có 100 dượng á. Rồi cô bé tự trả lời, không, một người thôi cũng được. Su Hyuk trầm ngâm, HMM. Suji lại nói, chẳng phải vẫn tốt hơn là không có AI. Suji giải thích lý do cô bé không thoải mái, không phải là cô đơn hay không, mà là vì tiền. Cô bé tiếp tục, vì mẹ không làm việc, vì chúng ta nghèo nên, đó là lý do tại sao, lúc nào, chúng ta cũng chỉ có những người dượng tồi tệ. Suji ôm lấy đầu gối, trông rất đáng thương. Su Hyuk nhìn Suji, vẻ mặt đầy lo lắng. Suji nhìn xa xăm, nói, những người khác, không thích chúng ta. Khung cảnh phía sau là những tòa nhà cao tầng, đối lập với khu phố nhỏ nơi hai anh em đang ở. Su Hyuk cúi đầu, suy nghĩ, anh nói, mình muốn giải quyết chuyện này nhưng lại không biết phải làm thế nào. Ánh mắt của Su Hyuk trở nên kiên định, anh nói, thứ mình định làm. Bức ảnh cuối cùng là bầu trời, có lẽ là bình minh hoặc hoàng hôn. Ánh sáng chiếu rọi như một tia hy vọng hoặc một sự khởi đầu mới. Suji quay lại nhà, có vẻ như cô bé đang nói chuyện với mẹ. Suji nói, mẹ ngã quần áo nhỏ quá ngã. Suji tiếp tục than thở, lần này con phải mua quần áo mới. Mẹ của Suji đang nằm trên giường, trả lời, ý con nhỏ là sao ngã có nhỏ chút nào đâu. Cứ mặc tạm đi, mẹ không có tiền, hoàn cảnh gia đình có vẻ vẫn rất khó khăn. Người đàn ông dượng mới xuất hiện, gọi Suji, Suji lại đây. Ông ta chìa tay ra, trên tay cầm một chiếc ví hoặc tập tiền. Ông ta nói, chú sẽ cho con tiền tiêu vặt. Suji ngạc nhiên, mắt mở to, thật à? Người đàn ông mỉm cười, nhìn mẹ của Suji và nói, mẹ của Suji à, thường trẻ con ở tuổi này lớn nhanh lắm ngã. Ông ta đưa tiền cho Suji và nói, của con đây, đi mua quần áo mới mà mặc. Suji nhận tiền, cúi đầu và nói, con cảm ơn chú á ngã. Người đàn ông có vẻ không hài lòng với cách xưng hô của Suji. Ông ta hỏi, sao con lại gọi là chú, phải gọi là dượng? Suji im lặng, vẻ mặt bối rối và khó xử. Người đàn ông đặt tay lên đầu Suji, nói, không sao, khi nào đến thời điểm thích hợp, con bé sẽ gọi thôi. Người đàn ông chuẩn bị đi làm, ông ta nói, chú đi làm đây ngã vì chú muốn cho Suji tiền tiêu vặt mà ngã. Suji đứng đó, cúi đầu chào chú ạ ngã. Người đàn ông trả lời, Suji vui vẻ cầm tiền, chạy ra ngoài và reo lên, hoàn hô ngã. Su Hyuk đứng nhìn em gái, vẻ mặt có chút suy tư. Su Hyuk nhìn theo bóng lưng của người đàn ông dượng mới đang đi xa, ánh mắt anh có vẻ phức tạp. Suji đưa tiền cho mẹ, mẹ của Suji nói, đưa đây, mua quần áo thì làm gì tốn nhiều tiền thế, mẹ giữ hộ cho, bao giờ lớn mẹ đưa. Suji phản ứng mạnh mẽ, tại SAOO ngã, cô bé giằng co với mẹ để giữ lại tiền. Suji hét lên, mẹ có bao giờ trả lại cho con đâu. Su Hyuk chứng kiến cảnh tượng đó, anh nhìn Suji, có lẽ cảm thấy bất lực và buồn bã. Su Hyuk quay lưng đi, anh nghĩ, dù là cười hay khóc thì cũng chỉ là vì tiền thôi. Câu nói này thể hiện sự chán chường và nhận thức rõ ràng về hoàn cảnh của gia đình. Su Hyuk đang cầm một tập tờ rơi quảng cáo, có vẻ như anh đang tìm cách kiếm tiền. Một người đàn ông khác xuất hiện và hỏi, cháu muốn nữa à? Người đàn ông hỏi Su Hyuk, cháu nói gì thế? Cái xóm này làm gì đủ nhà mà dán nhiều vậy? Su Hyuk trả lời, cháu sẽ dán vào cái tàu chạy qua. Người đàn ông ngạc nhiên, có lẽ ở đó sẽ có nhiều chỗ để dán. Rồi ông ta nhận ra điều gì đó, đấy không phải là vấn đề. Su Hyuk nhìn người đàn ông với ánh mắt kiên quyết, đừng lo, hôm nay cháu sẽ hoàn thành hết.
Trời đã tối, Su Hyuk đang miệt mài dán những tờ quảng cáo lên tường, cột điện và cả những nơi khó dán khác trong khu phố. Có vẻ như anh đang làm việc rất chăm chỉ. Su Hyuk vẫn tiếp tục dán quảng cáo, anh đang dán ở khu vực gần đường dây tàu hỏa, nơi anh đã nhắc nhở Suji cẩn thận trước đó, ánh mắt anh vẫn thể hiện sự quyết tâm. Su Hyuk vẫn đang dán quảng cáo, anh cầm tập tờ rơi trong tay, vẻ mặt tập trung. Su Hyuk đang chạy về phía đường dây tàu hỏa, có biển báo stop ở đó, anh đang vội vàng làm gì đó. Su Hyuk đang đứng trên đường dây tàu hỏa, dán quảng cáo lên thân tàu đang chạy qua, đây là một hành động rất nguy hiểm. Su Hyuk quay trở lại khu phố, trời vẫn tối, anh có vẻ mệt mỏi, gãi đầu và nói, hàng ngã thiệt tình, điên mất. Công việc dán quảng cáo trên tàu chắc hẳn không hề dễ dàng. Su Hyuk về đến nhà, người đàn ông dượng mới đang ngồi đó. Su Hyuk hỏi, chú đang làm gì thế? Người đàn ông trả lời, Su Hyeok, cháu về rồi. Người đàn ông hỏi Su Hyuk, cái này, cháu có thấy mẹ đâu không? Su Hyuk ngạc nhiên, bà ấy không ở đây hả? Người đàn ông thở dài, vẻ mặt khó chịu, cô ấy bỏ con đi đâu vậy chứ? Có vẻ như mẹ của Su Hyuk lại bỏ đi đâu đó rồi. Người đàn ông ra lệnh cho Su Hyuk, này, đi lấy rượu cho chú. Su Hyuk miễn cưỡng trả lời, vâng ạ. Su Hyuk đưa rượu cho người đàn ông nói, này, mẹ cháu ấy, chắc cô ấy lại chạy rồi, cháu đi bắt cô ấy lại đi. Su Hyuk vẫn đứng đó, nhìn người đàn ông nói tiếp với thái độ khó chịu, phụ nữ đó không thể tỉnh táo được à? Rồi ông ta nhìn Su Hyuk với ánh mắt dò xét, mẹ tốt thì chắc con gái cũng vậy nhỉ, cháu hiểu ý chú chứ, mà cháu đi đi. Su Hyuk cúi đầu, trả lời, cháu sẽ về ạ. Anh quay lưng bước đi, bỏ lại người đàn ông và Suji đang ngồi trong nhà. Su Hyuk đi ra ngoài, có vẻ như anh đang tìm Suji. Người đàn ông dượng mới gọi theo, Suji, cháu không cần tiền tiêu vặt nữa à, chú sẽ cho cháu tiền tiêu vặt này ngã. Suji nghe thấy tiền, mắt sáng lên, chú nói là tiền tiêu vặt à, cháu cần ạ. Cô bé chạy lại phía người đàn ông. Ông ta nói, thế cháu ngồi xuống rồi nói chuyện với chú nhé. Bức ảnh này chỉ có màu đen, có lẽ là chuyển cảnh hoặc một khoảng lặng đáng ngại. Suji vui vẻ nhảy cẫng lên, hoàn hô, tiền ngã, cô bé đang cầm tiền trong tay. Su Hyuk đứng bên ngoài, nhìn vào trong nhà, anh có vẻ lo lắng cho Suji. Su Hyuk nhìn thấy người đàn ông dượng mới đang ngồi cùng với một người đàn ông khác trong một căn phòng có vẻ như là văn phòng hoặc quán bar nào đó. Họ đang nói chuyện và có máy tính trước mặt, có vẻ như người đàn ông này có liên quan đến một công việc gì đó. Su Hyuk đứng bên ngoài cửa, nhìn vào, người đàn ông dượng mới nhìn thấy anh và hỏi, cháu tới tìm mẹ à? Người đàn ông dượng mới nói với Su Hyuk, chắc là không tìm được đâu ngã. Lúc này, một người phụ nữ xuất hiện, có vẻ là người quen của người đàn ông. Cô ấy nói, anh à, sao anh lại trêu trẻ con ngã? Su Hyuk nhìn người đàn ông và hỏi, chú là AI, chú biết mẹ tôi à? Anh đang trực tiếp hỏi về mối quan hệ của ông ta với mẹ mình. Người đàn ông nhìn Su Hyuk, có vẻ hơi khó chịu với ánh mắt của anh, nhìn ánh mắt của nó kìa. Rồi ông ta trả lời câu hỏi của Su Hyuk, chạc, chuyện chú biết hay không không quan trọng đâu ngã. Ông ta tiếp tục, dạo gần đây chú không liên lạc được với cô ấy nữa nên cô ấy không tới đây nữa ngã. Người đàn ông nói với Su Hyuk, để phòng trừ thì cứ đứng đó đợi đi ngã. Rồi ông ta nói thêm với giọng mỉa mai, nghe nói, tình mẫu tử cao cả lắm, phải vậy không ngã? Người đàn ông tiếp tục nói với Su Hyuk, có vẻ như đang cố gắng hạ thấp giá trị của tình cảm gia đình và đề cao tiền bạc, dù sao thì cũng chẳng có gì tốt hơn tiền đâu đúng không? Rồi ông ta quay sang người phụ nữ bên cạnh và nói, em cũng cặp với anh vì tiền mà. Người phụ nữ có vẻ không đồng ý với lời nói của người đàn ông. Cô ấy nói, anh nói gì thế ngã, không phải thế đâu. Khung cảnh quay trở lại khu phố của Su Hyuk vào ban đêm. Người đàn ông dượng mới đang uống rượu trong nhà. Suji đang ngồi trước bàn, có vẻ như đang làm bài tập hoặc vẽ gì đó. Cô bé nói, oa, ngon quá, có lẽ cô bé đang ăn gì đó. Rồi cô bé gọi, chú. Người đàn ông dượng mới đang nằm ườn ra sàn, có vẻ như đã say. Suji hỏi ông ta, bao giờ thì chú cho cháu tiền? Người đàn ông chỉ trả lời lơ mơ, tiền. Người đàn ông tỉnh dậy một chút, nói, phải rồi, chú sẽ cho. Suji vui vẻ nhận tiền từ người đàn ông dượng mới. Cô bé reo lên, hoàn hô ngã, đây, người đàn ông nói, cháu phải nói cảm ơn chứ. Suji cúi đầu và nói, cảm ơn chú ngã. Suji vui vẻ cầm tiền và nhảy cẫng lên, Người đàn ông dượng mới gọi Suji lại, này, cháu đi đâu đấy, ngồi đây. Suji quay lại, người đàn ông nói, chú bảo cháu ngồi mà ngã. Suji nhìn người đàn ông với vẻ mặt khó hiểu, có dấu hỏi chấm trên đầu. Cô bé hỏi, tại sao ạ? Người đàn ông tỏ vẻ bực mình, tại sao ngã trời ạ? Người đàn ông nói với Suji, đợi đã, thế nếu chú không cho cháu tiền, thì cháu không muốn ngồi chung ngã. Người đàn ông tiếp tục với thái độ khó chịu, mày có biết tao đã cho mẹ mày bao nhiêu tiền không? Suji nhìn người đàn ông, vẻ mặt ngạc nhiên và hơi sợ hãi. Sao ạ? Cô bé nói, sao tự nhiên chú lại vậy? Người đàn ông dượng mới đột nhiên hét lên với Suji, anh, mau gọi tao là anh. Người đàn ông ôm đầu, có vẻ như đang rất khó chịu hoặc đau đớn. Ông ta nói,
BLEURG. Suji nhìn người đàn ông, vẻ mặt sợ hãi và lo lắng, ông ta tiếp tục kêu lên, BLEURG. Người đàn ông nắm lấy tay Suji, nói với thái độ khó chịu và có phần biến thái, vì tao không thích coi mày là con gái. Suji nhìn người đàn ông, vẻ mặt sợ hãi tột độ. Người đàn ông nhìn Suji với ánh mắt đáng sợ. Người đàn ông nói với giọng điệu tức giận và ghê tởm, hàng ngã mặt mày giống y mẹ mày, bực mình thật. Suji hét lên sợ hãi, KIIAAKK. Người đàn ông tiếp tục, được rồi, mày cũng muốn bị đánh vài lần đúng không? Suji cố gắng vùng vẫy, kêu lên, bỏ ra. Người đàn ông nắm chặt lấy Suji, nói, để tao dạy mày. Tao là người nuôi chúng mày với mẹ mày đúng không? Người đàn ông tiếp tục, tao cho mày tiền mà giờ mày đối xử với tao thế này à? Suji tuyệt vọng kêu lên, anh. Người đàn ông dượng mới hét lên với Suji, vẻ mặt đầy tức giận và biến thái, tao thích mày gọi tao là anh đấy, gọi nữa đi, nữa đi. Suji sợ hãi tột độ, hét lên, ANNHH. Cùng lúc đó, Su Hyuk xuất hiện, anh lao đến với vẻ mặt giận dữ, sẵn sàng bảo vệ em gái, anh hét lên, anh ơi. Su Hyuk tung một cú đấm mạnh mẽ vào người đàn ông dượng mới. Cú đấm của Su Hyuk trúng vào mặt người đàn ông, khiến ông ta choáng váng. Người đàn ông dượng mới ngã vật ra sàn sau cú đấm của Su Hyuk. Suji nhìn anh trai, vẻ mặt vừa sợ hãi vừa nhẹ nhõm, cô bé gọi, anh. Người đàn ông dượng mới nằm dưới sàn, mặt đầy máu, thốt lên, cái gì? Ông ta không ngờ Su Hyuk lại dám ra tay. Su Hyuk đứng đó, nhìn người đàn ông với ánh mắt kiên quyết. Anh nói, mấy chuyện khác tôi không cần biết, nhưng đừng có động vào Suji. Kuya, ay, tingnan mo, parang may nangyayaring napaka-urgent. Siguro si Suzy ay tumatakbo papunta at tinatawag ang kuya niyang si So-hyuk nang may matinding pag-aalala. Isang malakas na suntok. Kitang-kita sa galaw na ito na mailaban na nangyayari. Pinuko ni So-hyuk ang kamao niya kay stepdad. Ay nako, tumama na ang suntok sa kanya sa nakaraang larawan. Tingnan ang masakit na ekspresyon at dugo sa mukha ng lalaking ito. Mukhang hindi ito basta-basta away. Isang super malakas na suntok sa gitna ng mukha ng matabang lalaki. Kuya. Muli ang tawag na kuya, pero ngayon ay parang mahina at puno ng takot. Ang babaeng ito ay si Suzy, kapatid ni So-hyuk, na nakatingin sa kuya niya nang may matinding pag-aalala. Heto ire, matanda, anong ginagawa di si kapatid de? Malakas na sigaw ni So-hyuk na may galit na mukha. Mukhang pinoprotektahan niya ang kapatid niya mula sa matanda, ang kanilang stepdad. Pababoy SADJ. Patuloy pang naninisi si So-hyuk, siguradong galit na galit siya dahil may nangahas na saktan ang kapatid niya. Si stepdad ay nagsasalita ng may pagkairita. Binigyan ni kayo ng pagkain, pinagtahanan kayo, parang tinulungan niya sina Suzy at So-hyuk pero ngayon ay galit na siya. Magpatakaran kagaya ng ADG, dagdag pa niya, parang nararamdaman niyang binaliwala siya kahit tinulungan niya sila. Ang mukha ni stepdad ay puno ng galit at paghamak. Dumudugo ang ilong niya, pero hindi nito nababawasan ang kanyang pagkairita. Pero kayo, walang kaiba hayop, isang mapait na salita ang sumabog. Malinaw na may naganap na pagtataksil o masamang ginawa kaya siya nagalit ng ganito. Muling lumitaw si So-hyuk. Sabi niya, magpatakaran kagaya ng AD. Sinasagot niya ang sinabi ni stepdad, tinatanong ang paraan ng pagtrato. Narinig dagdag ni So-hyuk, naghahanda siyang ibunyag ang isang bagay. Tuwing nalalasing Eve, unti-unti niyang ibinubunyag ang impormasyon, parang hindi maganda ang ugali ni stepdad kapag lasing. Biglang sumalpok si stepdad kay Hyuk. Lumipad si Hyuk at bumangga sa pader ng kabinet. Kuya! Muling tinawag ni Suzy si So-hyuk, ngayon ay mailuha at takot sa mukha. Labis ang kanyang pag-aalala para sa kuya niya. Sabi ni stepdad kay So-hyuk, akala kaya mong gumawa ng anumang gusto Mukhang hamon ito at hindi siya natatak. Biglang sumalpok si stepdad kay Hyuk. Lumipad si Hyuk at bumangga sa pader ng kabinet. Kuya! Muling tinawag ni Suzy si So-hyuk, ngayon ay mailuha at takot sa mukha. Labis ang kanyang pag-aalala para sa kuya niya. Sabi ni stepdad kay So-hyuk, akala kaya mong gumawa ng anumang gusto Mukhang hamon ito at hindi siya natatakot kay So-hyuk. Kitang-kita naman walang pamamahala Patuloy na naninisi si stepdad. Sinusubukan ni Suzy na pigilan si So-hyuk, hinila ang kamay niya. Hayaan akong turuan ng leksyon, nagbabanta siya, parang balak niyang saktan si So-hyuk. Malamig na tingin ni So-hyuk. Nakatingin siya kay stepdad ng seryoso at determinado.
Yan gis makipag-away SEDG, hayop dis ay nagdudulot lang ng duming kamay. Sabi ni stepdad nang may paghamak, parang ayaw na niyang ipagpatuloy ang laban. Kakilya, tumalikod di sabi niya at lumingon palayo. Huminga ng maluwag si Suhyuk. Hinawakan ni Suzy ang kamay niya at nagtanong, Kuya, ayos ay ilang gise. Patuloy siyang nag-aalala para sa kuya niya. Tanawin ang langit na may mga ulap. Mukhang humupa na ang tensyon, o kaya ay lumilipat ang kwento sa ibang lugar. Isang gusali na parang paaralan o tirahan. Mukhang dito magaganap o magpapatuloy ang kwento. Delikado. Isang truck ang mabilis na papalapit at mabilis na niyakap ni Suhyuk si Suzy para protektahan ang kapatid. Ang sitwasyon ay biglaang delikado. Mahigpit pa rin niyakap ni Suhyuk si Suzy, pinoprotektahan ang kapatid mula sa panganib. Mukhang mabilis siyang nakareact sa paparating na truck. Sabi ni Suhyuk kay Suzy ng seryosong mukha, huwag masyadong lapit sa gilid ng daan. Pinapaalalahanan niya ang kapatid na mag-ingat. Napakadelikado, binigyang diin niya ang panganib. Tiningnan ni Suzy si kuya at sinabi, kung ganun, kailangan mong mabilis din. Umiti siya ng pilyo at dagdag pa, para maprotektahan niya. Mukhang lubos siyang nagtitiwala sa kuya niya. Susubukan ni, okay, sagot ni Suhyuk kay Suzy. May narinig na malakas na tunog. Nagkakagulo si Suzy sa pagsipa ng kung ano-ano sa kalsada. Napangisi si Suhyuk at sabi, huwag mong sikapin magsipa ng kung saan-san. Muling sinabi ni Suhyuk ng bahagyang malungkot, hindi lagi kayang mapunta kasama di. Mukhang nag-aalala siya para kay Suzy kapag wala siya. Kaya maging maingat pinaalalahanan niya ang kapatid. Anumang panahon. Tiningnan ni Suhyuk si Suzy ng may pagmamahal. Kung nasa gilid pinagtibay niya ang kanyang damdamin. Palagi kong poprotektahan pangakong matibay mula sa kuya. Lumitaw ang isa pang lalaki at sinabi, Jesse. Tinanong niya ng nakakagulat, saan Jesse tumakas dyan ni nanay Mukhang may kinalaman ito kay Suzy at Suhyuk. Natigilan si Suzy at mukhang natakot. Hinawakan ni Suhyuk ang mukha ng kapatid, pinapalma siya. Sabi niya, wala naman, wala talaga. At naisip niya, siguro lasing lang Viz kaya nagsasabing walang kwenta. Mukhang ayaw ni Suhyuk na mag-alala si Suzy tungkol sa tanong ng lalaki. Muling lumitaw si stepdad, mukhang galit na galit. Sigaw niya, tawagin nanay dito. Hinawakan niya ang damit ni Suhyuk at sinabi, o babayarin niyo ng utang. Lumalabas na nang hihingi siya ng utang. Tinamaan si Suhyuk sa mukha. Dumugo ulit. Tinanong niya, bakit niyo akong pinipilit? Mukhang malaki ang problema ni Suhyuk at Suzy dahil sa utang na ito. Nahulog si Suhyuk sa sahig pagkatapos ng suntok. Mukhang nasasaktan siya. Hindi pa tapos ang laban kay stepdad. Kuya! Muling sumigaw si Suzy na may takot at matinding pag-aalala. Tumatakbo siya papunta kay Suhyuk. Sigaw ni stepdad kay Suzy, tumahimik Itinaas pa niya ang kamay, parang balak siyang saktan ang bata. Yung pera dinukot ng nanay paano niyo babayarin? Sinabi niya tungkol sa utang na ginawa ng nanay ni Suzy at Suhyuk. Natakot si Suzy at sumagot, hindi namin alam. Kung gusto niyo, tanungin niyo daddy. Sinusubukan niyang ipaliwanag. Bakit di kami sinisigaw? Sabi ni Suzy nang may sama ng loob. Pababoy bata. Mas lalo pang nagalit si stepdad nang tumutol si Suzy. Itinaas niya ang kamay, naghahanda na saktan si Suzy. Daring tumutol si akin, sabi niya nang may galit. Mabilis na tumakbo si Suhyuk. Papunta siya kay Suzy at stepdad, tiyak na para protektahan ang kapatid. Naabutan ni Suhyuk si Suzy at humarang sa pagitan niya at ni stepdad. Itinulak ng malakas si matabang lalaki pabalik. Malapitang kuha ng mabilis na paggalaw ng mga paa sa lupa. Mukhang ginagamit ni Suhyuk ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban para harapin ang sitwasyon. Malaking diferensya sa lakas. Bata lang pero naitulak ang matabang lalaki. Nakontrol ni Suhyuk si stepdad. Mukhang nagulat at nagalit ito. Anong ginagawa Tanong ni stepdad kay Suhyuk na parang hindi makapaniwala. Itinulak ni stepdad si Hyuk na bumagsak sa lupa. Bata sigaw niya ng galit. Mukhang matagumpay ang kontra ni Suhyuk. Tumayo si stepdad na may galit na mukha.
Kahapon ng isi, nakatikim gi ng suntok hindi natatakot, sabi niya, na parang hindi ito ang unang laban nila ni Suhyuk. Ngayon, mamatay si akin, banta niya. Nag-iisip si stepdad ng isang malupit na plano. O baka, susubukin kong basagin din braso binti tapos itulak si ospital. Tingnan kung hahanapin ng nanay Balak niyang saktan ng malubha si Suhyuk para pilitin ang nanay na lumabas. Siguro hindi, Layuse. Kung mabuti nanay niyo, hindi kayo nag-iisa, sinabi niya ng mapanakit, na para bang iniinsulto ang nanay ni Suzy at Suhyuk na iniwan sila. Matalim na tingin ni Suhyuk. Nakatingin siya kay stepdad ng may matinding determinasyon. Sumugod si stepdad kay Suhyuk. Kaya ibubulag kayo ng galit sigaw niya. Isa pang laban. Iniiwasan ni Suhyuk ang mga suntok ni stepdad. Mukhang nasa paligid ay isang palengke o tindahan, nagkalat ang mga gamit. Nagsusugod si Suhyuk. Pinukol niya ang kamao kay stepdad. Mahigpit na hawak ni Suhyuk si stepdad. Mukhang kinokontrol niya o naghahanda ng desisibong suntok. Mukha ni Suhyuk ay puno ng sakit at pilit na nagsasalita. Kyuk, ungol niya, parang pinipilit ang sarili para sa isang suntok. Dalawang lalaki na nakasuot ng barong ang lumitaw. Mukhang seryoso sila at bahagi ng isang organisasyon. Pinagmamasdan nila ang laban. Sabi ng isa sa kanila na nakasuot ng barong, "Index pelikulang pang-aliw pangitan Mukhang natuwa siya sa away. Tinanong ng isa pa, "Jesse, bakit kayo nakikialam?" Sagot ng una, "Ganito kasi." Mukhang sila ay mga tagamasid na walang intensyong tumulong. Patuloy pa rin ang labanan sa pagitan ni Suhyuk at ng stepdad. Dalawa pa rin silang naglalaban. Ang Ginoo na nakasuot ng barong sa larawan 49 ay nakatingin ng mabusisi at nagsabi, "Hindi itapos." Mukhang hinuhulaan niya na magtatagal pa ang laban. Malapitang kuha ng mukha at kamao ni Suhyuk. Siya ay sumusugod ng may matinding determinasyon. Ang Ginoo na nakasuot ng barong sa larawan 49 ay nagsabi, "Hindi. Yung batang iyan." Mukhang espesyal ang kanyang atensyon kay Suhyuk. Lumitaw si Suzy na may hawak na isang bagay na parang bag o backpack, na nagbabalak na atakihin ang stepdad para tulungan ang kuya. Nakikipaglaban ang stepdad kay Suhyuk. Sumugod si Suzy at sinuntok ang stepdad gamit ang bag, pinipilit niyang protektahan ang kuya niya. Nagulat ang stepdad at lumingon kay Suzy na may galit na mukha. "Pangit," sabi niya. Mukhang natakot si Suzy pero nanatili siyang nakatayo. Sinuntok ng stepdad si Suzy. Itinaas niya ang kamay at sinuntok ang bata. Napakawalang awa. Bumagsak si Suzy sa sahig matapos ang suntok ng stepdad. Mukhang nasasaktan siya. Ang Ginoo na nakasuot ng barong ay nagsabi sa kasama niya, "Wala nang kilig dito." Mukhang nawalan na siya ng interes nang makita si Suzy na inaatake. Sumagot ang kasama, "Hayan, den kakialam." Mukhang hindi siya sang-ayon sa ginawa ng stepdad at balak tumulong. Ang Ginoo na nakasuot ng barong, na dati ay masaya, ay nagsabi, "Hintayan." Pagkatapos ay sinabi niya, "Titigilin muna." Mukhang nagbago ang isip niya at gusto pang obserbahan ang sitwasyon. Isang larawan na puro itim. Maaaring ito ay transition scene o pagtatapos ng isang bahagi. Nasa sahig pa rin si Suzy matapos siyang saktan ng stepdad. Palapit na ang stepdad sa kanya, mukhang walang balak huminto. Eksena ni Suhyuk na sumasalakay sa stepdad. Pinalo niya ito ng isang malakas na sipa. Mukhang nakita ni Suhyuk na sinaktan si Suzy, kaya nagalit siya ng husto. Malapitang kuha ng masakit na mukha ng stepdad nang tamaan siya ng sipa ni Suhyuk. Patuloy na sumasalakay si Suhyuk sa stepdad. Sunod-sunod ang mga sipa niya. Napakasakit ng mukha ng stepdad. "Kyuk," ungol niya. Mukhang epektibo ang mga atake ni Suhyuk. Pinalo ni Suhyuk ng malakas na suntok ang mukha ng stepdad. Malakas ang suntok na ito. Matalim at puno ng determinasyon ang mga mata ni Suhyuk habang sumasakit. Sunod-sunod na suntok ni Suhyuk sa katawan ng stepdad. Pinipilit nitong depensahan ang sarili pero mukhang hindi epektibo. Hawak ng stepdad ang kanyang ulo dahil sa sakit. Mukhang labis ang paghihirap niya. Hawak ni Suhyuk ang buhok ng stepdad at hinihila ng malakas. Mukhang ganap na siyang may kontrol sa laban. Hawak ni Suhyuk ang buhok ng stepdad, dumudugo ang ulo nito.
Napakasama ng kalagayan ng stepdad. Naghahanda si Soo-hyuk na magbigay ng isa pang malakas na suntok sa stepdad. Mukhang galit na galit at determinado siya. Nagtatanggol o umiwas si Soo-hyuk sa mga atake. Mukhang may lakas pa ang stepdad para lumaban. Pinalo ni Soo-hyuk ng diretso ang mukha ng stepdad. Dumugo ito. Napakabagsik ng suntok na iyon. Bumagsak ang stepdad sa sahig matapos ang suntok. Nakatayo si Soo-hyuk sa ibabaw niya. Isa sa dalawang Ginoo na nakasuot ng barong, yung dati ay masaya, ay inaayos ang salamin at tumingin ng maseryoso. Mukhang nare-reassess niya ang sitwasyon. Nakaupo si Soo-hyuk sa ibabaw ng stepdad at patuloy na sumuntok. Mukhang galit na galit at walang balak huminto. Isang abstract na imahe, maaaring sumisimbolo ng malakas na tunog o emosyon sa laban. Malapitang kuha ng dugo sa mukha ng stepdad habang sinuntok siya ni Soo-hyuk. Mukhang labis ang paghihirap niya. Isang kamay na may dugo ang mahigpit na nakakapit. Ang teksto sa itaas ay nagsasabing, Dendis mangangabay dit ay hayop desi nangangabay para mabuhay. Ang larawan at teksto ay tila nagpapahiwatig ng kalupitan ng laban at ang instinct ng survival. Malapitang kuha ng dugo sa mukha at galit na tingin ni Soo-hyuk. Sabi niya, dahil kung hindi ali mangangabay. Nakaupo pa rin si Soo-hyuk sa stepdad at sumuntok. Dumugo. Itinuloy niya ang sinabi sa naunang larawan, magiging biktima ire. Ang pahayag na ito ay nagpapakita na naniniwala si Soo-hyuk na sa mundong ito, kung hindi ka malakas bilang mangangabayo, ikaw ay magiging biktima. Mukhang nag-iisip at nasasaktan si Soo-hyuk. Sabi niya, nakalimutan ni Dengo aking tunay di kalikasan. Pagkatapos ay sinabi niya, nakalimutan ni AC Dagi isang mangangabay iti. Mukhang nare-realize ni Soo-hyuk na para mabuhay at maprotektahan ang mga mahal niya, kailangan niyang maging mas malupit, tulad ng isang mabangis na hayop. Larawan ng mga patak ng ulan na bumabagsak sa kalsada, gumagawa ng mga bilog sa tubig. Mukhang umuulan na nagpapalalim sa madilim at malupit na atmosfera. Dalawang Ginoo na nakasuot ng barong ang umaalis. Sabi ng isa, tara din. Sumagot ang isa, anumang panahon, magkikita tayo muli. Mukhang kilala nila ng mabuti si Soo-hyuk at ang stepdad at inaasahan na magkikita pa sila sa hinaharap. Ang ikatlong lalaki na mukhang Ginoo na may salamin ay nagsabi, Kapitan. Eksena ni Soo-hyuk na nakaupo sa ibabaw ng walang malay na stepdad sa sahig, sa ilalim ng ulan. Nakatitig si Suzy mula sa malayo na may alalahanin sa mukha. Malapitang kuha ng dugo at pagod na mukha ni Soo-hyuk sa ilalim ng ulan. Humihingal siya, dire. Tumayo si Soo-hyuk, nakatalikod sa stepdad. Sabi niya, kapangyarihan. Tumingin siya kay Suzy at sinabi, na protektahan niya. Kahit na ginamit ang karahasan, ang pinakamahalaga sa kanya ay maprotektahan ang kapatid na babae. Malapitang kuha ng dugo at luha sa mukha ng stepdad na nakahiga sa sahig sa ilalim ng ulan. Ang teksto sa itaas ay nagsasabing, upang hindi maging biktima. Tumayo ng tuwid si Soo-hyuk sa ilalim ng ulan, may mga sugat sa mukha, ngunit matatag ang tingin. Ang teksto sa itaas ay nagsasabing, kailangan kong maging mangangabay. Ang larawang ito at huling teksto ay nagpapatibay ng pagbabago sa pag-iisip ni Soo-hyuk, na handa siyang maging mangangabayo upang protektahan ang sarili at ang kapatid sa malupit na mundong ito. Malapitang kuha ng mukha ni Soo-hyuk, may dugo at sugat. Nakatingin siya ng pahilis, malalim ang tingin. Ang teksto sa itaas ay nagsasabing, unang beses nakaramdam ng lasang dugo. Isang itim na background na may teksto lamang, hinalo ng ulan, hindi maipaliwanag. Mukhang iniisip ni Soo-hyuk ang pakiramdam pagkatapos ng laban, ang kaguluhan ng dugo at ulan. Tanawin ang lumang bahay sa ilalim ng maulap na langit. Mukhang bahay ni na Suzy at Soo-hyuk, o isang mahalagang lugar para sa kanila. Nakatingin si Suzy kay Soo-hyuk na nakasquat sa harap ng isang aparador. Tinanong niya, Dan ginagawa di, kuya? Sagot ni Soo-hyuk, di. Mukhang naghahanap siya ng isang bagay na may kinalaman sa ina. Tumingin si Suzy kay Soo-hyuk ng malungkot at nagtanong, talagang iniwan niya tayo? Isang tanong na puno ng sakit na nagpapatunay na iniwan sila ng kanilang ina. Nakaupo si Soo-hyuk sa sahig, may hawak na kahon. Sabi niya, wala. Pagkatapos ay sinabi niya na parang hindi makapaniwala, kalaban lang 2 araw narito Vin. Mukhang may nawala. Malapitang kuha ng kahon na hawak ni Soo-hyuk.
May ilang pera at maliliit na gamit sa loob. Ang teksto sa itaas ay nagsasabing, Dennis, perang naipon Nikki. Ang teksto sa ibaba ay nagsasabing, nakaudvi lahat. Nako, kinuha ng ina nila ang lahat ng ipon at umalis. Isang abstract na imahe na may maliwanag na liwanag sa itim na background. Maaaring sumisimbolo ng pagkagulat o kawalan ng laman. Nakatingin si Suzy kay Soo-hyuk mula sa likuran. Tinawag niya, Kuya. Pagkatapos ay mahina niyang sinabi, Pasensya Diki, naramdaman ni Suzy ang pagkakasala, marahil dahil iniwan sila ng ina o dahil nakapagdulot siya ng problema kay Soo-hyuk. Isang Ginoo na nakasuot ng barong ang nakatayo sa harap ng pintuan ng isang kwarto. Sabi niya, Dad T. Pagkatapos ay tumingin siya sa pinto at sinabi, hindi nakalok. Mukhang pumunta siya sa bahay ni na Suzy at Soo-hyuk at nagulat nang makita na hindi nakalok ang pinto. Dalawang Ginoo na nakasuot ng barong mula sa larawan 49 at 50 ay nag-uusap. Sabi ng Ginoo na may salamin, Salamat Desi, mabilis Desi pagpapasya. Mukhang nakikipag-usap siya sa isang tao tungkol sa mabilis na desisyon. Pero hindi inasahan Desi aalis ng maaga, dagdag niya, na parang nagulat na maagang umalis ang isang tao. Nakatingin ang Ginoo na may salamin kay Suzy at Soo-hyuk. Nakatago si Suzy sa likod ni Soo-hyuk. Sabi ng lalaki, kung aalis, dapat malinis din sa pag-alis. Mukhang hindi siya nasisiyahan sa pag-alis ng kanilang ina. Iniwan dyan basurang egi, sabi niya, na tinutukoy sina Suzy at Soo-hyuk bilang ibasura. Anong gagawin din ngayon, sabi niya nang may pagkawalang malay o pang-iinsulto. Sinabi ng Ginoo na may salamin kay Soo-hyuk, siguro huli din den huliin. Mukhang tinutukoy niya ang pag-alis ng ina ni Soo-hyuk. Siguro kailangan mong oras para mag-ayos, sabi niya, tila binibigyan si Soo-hyuk ng panahon para maghanda. Sinabi ng Ginoo na may salamin, susunod linggo, pwedeng umalis every day. Pinapalayas niya sina Suzy at Soo-hyuk mula sa bahay. Mukhang labis na nagulat at nalungkot si Suzy. Tumingin si Soo-hyuk ng galit at sinabi, wag akong sabihin ng ganito. Sinabi ng Ginoo na may salamin, naalala niya ang isang bagay. Yulhe isang busy nagtatrabaho akin malubhang nasaktan. Tumingin ang Ginoo na may salamin kay Soo-hyuk at sinabi, iyon taong kinaharap di kanina. Ang matabang lalaki pala ang nagtatrabaho para sa kanya. Dahil hindi dili siya makapagtrabaho sabi niya nang hindi nasisiyahan. Paano di tatakasin din responsibilidad hinihingi niya kay Soo-hyuk na akuin ang responsibilidad sa nangyari sa stepdad. Sinabi ng Ginoo na may salamin kung paano maaaring tiakuin ni Soo-hyuk ang responsibilidad. Pwedeng bayaran si pera, una niyang alok. O si katawan. Ang pangalawang pagpipilian ay tila mas nakakatakot. Isang larawan na may itim na background. Maaaring ito ay isang transition o pause. Isang tanawin ng isang gusali na mukhang isang restoran o kainan. Isang grupo ng mga lalaking nakabarong na nakaupo at kumakain sa isang marangyang kwarto. Ang Ginoo na may salamin mula sa mga naunang larawan ay nakaupo sa pangunahing mesa. May isa pang nagsasalita, kaya pinapadala Dens bata di iyon Dayuse. Mukhang pinag-uusapan nila si Soo-hyuk. Mukhang isang restoran o kainan. Isang grupo ng mga lalaking nakabarong na nakaupo at kumakain sa isang marangyang kwarto. Ang Ginoo na may salamin mula sa mga naunang larawan ay nakaupo sa pangunahing mesa. May isa pang nagsasalita, kaya pinapadala Dens bata di iyon Dayuse. Mukhang pinag-uusapan nila si Soo-hyuk. Dalawang lalaking nakabarong ang nag-uusap. Ang Ginoo na may salamin ay nagbubuhos ng tsaa. Tinanong ng isa, hindi delikado. Mukhang nagpaplano sila ng isang bagay na may kinalaman kay Soo-hyuk at Suzy, at nag-aalala ang isa tungkol sa panganib nito. Sumagot ang Ginoo na may salamin ng may kumpiyansa, magiging kapana-panabik di. Mukhang nasisiyahan siya sa mga mapanganib na sitwasyon. Kumakain ng pakwan ang Ginoo na may salamin at sinabi, kumain iye ng pakwan, mukhang komportable at mayabang siya. Tiningnan ng Ginoo na may salamin ang isa pang tao, tila isang Ginoo na may salamin at sinabi, Yiv, bata. Pagkatapos ay sinabi niya nang hindi nasisiyahan, huwag kang magdura ng ganito. Mukhang may idinudura ang taong iyon. Ang pinagsabihan, tila isang Ginoo na may salamin ay yumuko at nagsabi. Pasensya. Mukhang natatakot siya.
Sumigaw ang Ginoo na may salamin, Pick TV, lunokin. Napakabagsik. Malapitan ang mukha ng natatakot na Ginoo na may salamin. Nagsalita siya ng nanginginig, V. Pagkatapos ay mabilis siyang sumagot. Kakainin ni eh. Yumuko ang Ginoo na may salamin upang pulutin ang isang bagay sa sahig. Mukhang sumusunod siya sa malupit na utos ng Ginoo na may salamin. Nakaupo ang Ginoo na may salamin, umiinom ng tsaa, at nakatingin ng malamig. Nakatayo si Soo-hyuk, hawak ang isang bag, sinabi niya, pera. Pagkatapos ay sinabi pa niya, na ibalik ki Eki. Mukhang nagawa ni Soo-hyuk na makakuha ng pera. Tiningnan ng Ginoo na may salamin si Soo-hyuk at ang bag ng pera, at sinabi, matapang ilik dens batang Eki. Mukhang medyo humanga siya kay Soo-hyuk. Sinabi ng kasama niya, siguradong hindi madali para Eki kanila di iibigay dens pera de. Mukhang may ipinadala silang tao para singilin ang pera ngunit hindi nagtagumpay. Tiningnan ng Ginoo na may salamin si Soo-hyuk at sinabi, sige, umalis idide. Pinayagan niya si Soo-hyuk na umalis. Pagkatapos ay tumingin siya ng malalim at sinabi, o baka di. Mukhang may ibang plano siyang naisip. Nakikipag-usap si Soo-hyuk sa Ginoo na may salamin. Sinabi niya, pwedeng magtrabaho ligi hiday. Mukhang nag-aalok si Soo-hyuk na magtrabaho para sa lalaking ito para mabayaran ang utang o kumita ng pera. Nagpatuloy si Soo-hyuk ng may determinasyon, den pera di nakuha di ngayon, pwedeng magpatuloy akong kumita ng ganito, Nay Yuse. Binibigyang diin niya ang kanyang kakayahan. Manahan ili si akin, bigyan iday ng trabaho. Nag-alok si Soo-hyuk na magtrabaho. Nag-uusap ang Ginoo na may salamin at ang kasama niya. Sinabi ng kasama, di. Interesante. Mukhang nagulat o natuwa siya sa alok ni Soo-hyuk. Akala balaan lang siya. Mukhang hindi siya naniniwala sa kakayahan ni Soo-hyuk. Sinabi ng Ginoo na may salamin sa kasama, bigyan siya ng address ng opisina. Pumayag siyang payagang pumunta si Soo-hyuk sa opisina. Pagkatapos ay sinabi pa niya, Eki kasalukuyang tirahan, pwedeng manahan sila doon. Pinayagan niya sina Soo-hyuk at Suzy na manatili sa kasalukuyang bahay. Nagulat ang kasama at nagtanong, bakit? Sumagot ang Ginoo na may salamin, paabutin lang sila doon ng kaunti. Mukhang may plano siya. Nakatayo si Soo-hyuk ng mag-isa at nakatingin. Ang nakasulat sa itaas ay, pumunta gihi dehi opisina gi bukas. Ito ang utos ng Ginoo na may salamin kay Soo-hyuk. Yumuko si Soo-hyuk sa harap ng Ginoo na may salamin at ng kasama nito at sinabi, salamat. Pumayag siya sa alok ni Soo-hyuk. Tumayo ng tuwid si Soo-hyuk at sinabi, sige. Pagkatapos ay tumingin siya ng matatag at sinabi, ngayon, maaari din ang gamitin diyan di sarili iparad. Malapitan ang mukha ni Soo-hyuk na puno ng determinasyon. Nakakagat siya ng ngipin, tila naghahanda sa mga pagsubok na darating. Ang nakasulat sa itaas ay, ipagtanggol kay Suzy. Ito ang motibasyon ni Soo-hyuk sa pakikipaglaban. Ang nakasulat sa ibaba ay, naalala idehe. Mukhang naalala niya ang dahilan kung bakit kailangan niyang maging malakas. Hindi susuko.